Chào đón các bạn đến với kênh của Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Sài Gòn mấy bữa nay mưa quá nhiều, cho nên Cương quyết định ngày hôm nay giới thiệu với các bạn một món vô cùng ấm cúng mà các bạn có thể thực hiện tại nhà. Thì món này cực kỳ đơn giản các bạn. Rủ anh em bạn bè tới, hoặc là cùng với gia đình mình dưới một trời mưa, cùng với vài xị, không phải là rượu đế, rượu sake nha các bạn, để cho nó phù hợp. Món này được gọi là sukiyaki, khá là nổi tiếng. Bạn nào mà yêu thích món Nhật á, là mình có thể không phải là một lần mà có thể nhiều lần đã ăn món này rồi. Tuy nhiên hương vị mỗi nơi mỗi khác. Cương ngày hôm nay giới thiệu cho các bạn một cái công thức riêng, đặc trưng của riêng Cương. Theo Cương là ngon nhất. Các bạn có thể thử tại nhà xem nó ngon như thế nào nha. Nguyên vật liệu chính của mình đó là bò Wagyu. Mình có khoảng 100g bò Wagyu. Rau củ quả mình có nhiều, càng nhiều loại nấm càng tốt nha. Mình có nấm mỡ, nấm kim châm, nấm đông cô, cải thìa, cải thảo, củ cải trắng, hành boro, chả cá, Naruto Maki. Chả cá này với có 0% là cá nha các bạn. Nấm ninh chi, trứng gà. Cái này còn gọi là konnyaku nha các bạn. Konnyaku này là thạch cá. Đậu hũ non này mình phải tự làm mới ngon. Nước tương, mirin, đường và bột cá Hondashi. Ngoài ra mình còn có nước dùng dashi nữa. Chúng ta bắt đầu vào phần sơ chế nguyên liệu nha. Trước hết chúng ta sẽ chuẩn bị rau củ quả của mình. Cái nồi lẩu này nó dễ nấu vô cùng. Cái lẩu này thường rất là tốt cho người lớn tuổi, tại vì rau củ quả rất là nhiều. Gia vị mình sử dụng cũng rất là ít nữa. Hương vị chính của nó sẽ là vị ngọt tự nhiên của tất cả các nguyên vật liệu của mình mang lại. Nó sẽ rất là tốt cho sức khỏe, cho nên nếu được các bạn có thể thực hành điều này tại nhà nha. Tiếp theo nữa, phần đậu hũ non mà mình đã làm á, các bạn lấy, các bạn có thể khè lửa cái miếng này ha. Mục đích mà các bạn khè lửa cái miếng đậu hũ này á các bạn, là để cho nó set miếng đậu hũ lại. Khi mà các bạn bỏ vào trong nồi lẩu á, nó khó bị vỡ hơn. Tiếp theo mình sẽ tới phần nấu cái lẩu sukiyaki của mình. Mình sẽ bật lửa lên cho cái nồi lẩu mình nó nóng trước ha. Sau đó mình sẽ cho mỡ bò vào. Mình tráng sơ ở mặt của nồi lẩu của mình. Sau đó mình sẽ cho thịt bò vào nha mấy bạn. Mình tráng mỡ bò là để cho cái mỡ nó ra bớt nè, để mà cho nó đừng có dính, và nó có hương thơm đặc trưng nữa ha. Sau khi cho bò vào á, mình nêm 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê Hondashi, 60ml nước tương, 20ml mirin. Sau đó mình sẽ cho tất cả các nguyên vật liệu rau củ quả của mình vào chung một cái nồi này nha. Bạn nào thích ăn cà rốt nhiều cho cà rốt nhiều. Tôi thì tôi thích ăn bò, lát tôi bỏ thêm bò. Mình bỏ nấm vào nhiều á, thì nó sẽ tạo nên cái vị umami. Umami có nghĩa là một cái cảm giác nó thật là đã. Đó, khi mà các bạn trời nóng á, các bạn đi nhậu, các bạn uống bia vô, các bạn một cái đó gọi là umami ha. Sau khi mà cho tất cả các nguyên vật liệu vào rồi á, thì cuối cùng mình sẽ cho nước dùng dashi này vào. Mình nấu bằng cách là mình đun nước lên ở nhiệt độ 83 cho tới 90 độ. Sau đó mình tắt lửa và mình cho cá bào vào trong đó. Trong khoảng 3 phút các bạn vớt cá bào ra để được cái nước dùng dashi này. Ở đây là Cương đã làm sẵn rồi. Mình sẽ cho nước dùng dashi này vào vừa fill cái mặt của nồi lẩu của mình là được nha các bạn. Sau khi mà các bạn đã cho nước vào sắp cái nồi lẩu của mình rồi á, thì các bạn đậy nắp lại và các bạn chờ khoảng 20 cho tới 30 phút nha. Và bây giờ món ăn của Cương đã sẵn sàng rồi. Cương có thể gỡ nắp lên và cho phần hành boro cuối cùng vào nha. Wow, quá ngon luôn các bạn ơi. Khi nước dùng của mình sôi rồi á, thì mình sẽ cho cái chả cá Naruto Maki vào nồi nước của mình ha. Rồi sau khi nồi lẩu của mình đã sẵn sàng rồi á, thì mình có thể nhấc ra ngoài ha. Sau đó mình sẽ làm nước chấm cho cái phần thịt bò của mình. Đó là mình bao gồm một cái trứng gà và hành lá. Như vậy là đã hoàn thành rồi nha các bạn.
Mình có thể sử dụng thịt bò và chấm thẳng vào trong cái chén trứng này của mình ha. Nhưng mà lưu ý là các bạn sử dụng trứng ăn sống được nha các bạn. Vậy là Cương đã hoàn thành món ăn của mình rồi. Chúc các bạn thành công với món sukiyaki của mình nhé. Nhớ like, subscribe và share kênh của Eddie Cương Nguyễn. Nếu các bạn có thắc mắc gì, các bạn có thể đặt câu hỏi ở phần comment bên dưới và Cương sẽ sẵn sàng trả lời tất cả các câu hỏi. Hẹn gặp các bạn ở các video sau.